Hello, chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với video mới của mình. Và video ngày hôm nay mình sẽ lại giúp đỡ các bạn có thể vượt qua những cái khó khăn, những cái nỗi sợ hãi trong quá trình make up. Như lần trước thì mình đã làm một cái tip make up để kẻ liner thật là dễ dàng cho người châu Á. Và ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục làm một cái tip make up để giúp cho các bạn có thể blend màu mắt này, tan màu mắt dễ dàng hơn. Và mình biết chắc chắn rằng ở đây có rất nhiều bạn khi mà nói đến việc là tan các cái màu mắt lên trên mắt ấy, thì rất là hoang mang, không biết chúng ta sẽ phối màu như thế nào này, tan màu ra làm sao để có thể hiệu quả. Vậy thì ngày hôm nay mình sẽ chỉ các bạn một cách cực kỳ đơn giản mà ai cũng có thể làm được. Và phương pháp mà mình muốn chia sẻ tới các bạn ngày hôm nay mình tự đặt tên, đó là phương pháp make up theo kiểu đánh mắt theo kiểu xếp hình. Đánh mắt theo kiểu xếp hình. Và nghe thì phương pháp thì mình đã nói là đơn giản. Thế nhưng đơn giản không có nghĩa là sẽ không có hiệu quả cao, mà ngược lại còn tạo ra những cái tác phẩm rất là bất ngờ. Và ngày hôm nay với phương pháp này mình sẽ chia sẻ với các bạn 3 kiểu đánh mắt khác nhau để có thể phù hợp với cả những dáng mắt khác nhau. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng tới với cả kiểu đánh mắt đầu tiên nhé. Nói tới đánh mắt thì không thể nào mà không nhắc đến những cây cọ. Và thực ra thì trong cái quá trình đánh mắt thì có rất nhiều các hình dáng cọ khác nhau, từ cọ tròn này, cọ dẹt này, cọ liner. Nhưng mà ở đây thì ngày hôm nay với kiểu đánh mắt đơn giản này thì mình sẽ chỉ sử dụng 2 cây cọ mà thôi. Đó chính là cây cọ thứ nhất là cây cọ bông mút này. Đây là cây cọ cực kỳ truyền thống. Chắc hẳn các bạn ở đây sẽ rất nhiều bạn cảm thấy vô cùng quen thuộc với cả cây cọ này. Gần đây thì người ta không còn sử dụng cây cọ này nhiều nữa mà thay thế bằng những sản phẩm cây cọ khác có đầu lông. Thế nhưng với kiểu đánh mắt này thì đây lại là cây cọ rất là phù hợp. Ưu điểm cây cọ này là sẽ lên màu rất chuẩn và chặt màu, thế nhưng nhược điểm thì lại là rất khó blend. Đấy cũng có thể là lý do mà vì sao mà gần đây các bạn không hay sử dụng nữa. Sau khi đã có một cây cọ để có thể lên màu chuẩn và chặt rồi thì mình sẽ tiếp tục sử dụng cây cọ thứ hai, đó chính là cây cọ blend. Và đây là một số cây cọ blend mà mình hay sử dụng. Chúng ta sẽ sử dụng một trong số những cây này nhé. Ở đây thì mình có hay sử dụng cây 224 của MAC này, cây 217 của MAC, cây 17 của Sephora và cây số 10 của Sephora. Các bạn sẽ nhìn thấy là đặc điểm chung là thường những cây cọ này có những sợi lông rất là bung và thưa. Tùy những cái nhu cầu và mục đích của mình cũng như là cái hình dáng mắt khác nhau mà chúng ta sẽ sử dụng những cái cây cọ có kích thước khác nhau. Ở đây là những cây cọ mình dùng rất là lâu, thậm chí là nó đã còn bị ám màu mà mình không thể nào mà tẩy sạch 100% nữa. Và với kiểu mắt đầu tiên mình sẽ sử dụng cây cọ 217 của MAC. Và để khởi đầu cho bất kỳ kiểu đánh mắt nào, chúng ta cần phải bắt đầu với cả một lớp base mắt. Chúng ta sẽ bôi cho lớp base mắt này thật tan ở trong phạm vi của bầu mắt. Mình sẽ bôi một chút cả ở phía mắt dưới nữa. Người châu Á chúng ta nói chung cũng như là người Việt Nam nói riêng thì dù mắt có là mắt 2 mí hay là mắt 1 mí này, hoặc là mắt mí lót, thì đa phần cái hình dáng mắt chúng ta ở đây đều khá là sưng. Bản thân là mắt của mình ở phần này cũng khá là sưng. Đó, nên là cái chúng ta cần lưu ý khi tan màu mắt đó chính là không được tan ra quá khỏi cái bầu mắt của mình. Và nếu như bạn nào cảm thấy là xác định cái bầu mắt của mình khó quá thì chúng ta có thể sử dụng cây bút chì che khuyết điểm và dướn cái lông mày của mình lên, sau đó là nhìn mắt xuống phía dưới. Rồi mình sẽ sử dụng bút chì này để xác định lại vị trí của cái bầu mắt thật chính xác hơn. Chúng ta sẽ kẻ mờ mờ thôi. Đó. Bên này cũng vậy. Mình sẽ ấn vào cái phần ranh giới giữa phần mềm của bầu mắt và phần cứng của xương lông mày. Đây chính là cái đường hốc mắt và chúng ta cần phải đưa bút chì vào đường đó. Cách này để giúp các bạn lát nữa khi mà chúng ta tan màu mắt sẽ không bị tan ra ngoài, khiến cho màu mắt bị sưng và bị bết. Kiểu đánh mắt đầu tiên mình sẽ lựa chọn đó chính là mình sẽ đánh mắt từ phía trong là nhạt nhất, sau đó càng ra phía ngoài đuôi mắt càng đậm dần lên. Và ở đây mình sẽ có một bảng màu mắt nó khá là cùng tông với nhau. Thì mình sẽ lựa chọn ở trong bảng màu mắt này khoảng độ 3 đến 4 màu sắc, từ màu nhạt sang tới màu đậm. Đây là màu số 1 mình chọn, màu số 2, màu số 3 và màu số 4. Sau đó mình sẽ lần lượt sử dụng cây cọ bông mút này để lấy từng màu một và apply vào mắt. Mình dậm từ sát chân mi mắt và tan lên tới phần gần hốc mắt mà mình đã kẻ cái bút chì che khuyết điểm. Tiếp theo màu số 2 mình sẽ nối tiếp vào màu số 1 và cũng tan dần lên trên. Chúng ta chưa cần phải tan gì cả, chỉ cần dậm màu vào
theo đúng vị trí nối tiếp nhau mà thôi. Tiếp tục màu số 3 nối tiếp vào vị trí tiếp theo của màu số 2. Cái phương pháp này mình đã chia sẻ qua cho các bạn ở một bài make up trước rồi. Và lần này mình sẽ chia sẻ rõ hơn và đa dạng hơn. Bên này cũng vậy. Và cuối cùng là màu thứ tư ở phần đuôi mắt. Mình sẽ không đậm màu đi quá cái vị trí bút chì mà mình đã vẽ các bạn nhé, để đảm bảo là màu mắt vẫn ở trong cái phạm vi cho phép. Những tông màu mình đang chọn đây là những tông màu gam nude, nâu và nâu đậm. Đây là những tông màu gần màu với nhau, đồng màu với nhau, rất là dễ để có thể hòa tan. Mình nghĩ đây cũng sẽ là cái tông màu cơ bản rồi mà bạn nào cũng có thể có ở trong cái bộ đồ make up của mình. Chúng ta sẽ tan nhạt ở phía trong và đậm ra phía ngoài đó. Đó. Sau đó chúng ta có thể sử dụng cái cây cọ blend này để có thể hòa tất cả các màu sắc vào nhau. Đầu tiên là mình sẽ hòa ở những cái màu nhạt hơn đã trước, sau đó hòa lên trên, nhưng mà vẫn đi theo đường bầu mắt, vẫn đi theo cái đường bầu mắt này. Đó. Sau đó tiếp tục từ màu số 2 tan sang màu số 3 và lên trên đường bầu mắt, đúng vẫn trong phạm vi của cái bút chì mọi người nhé. Thật chặt, hòa mọi thứ vào nhau này. Đó. Rồi tiếp tục sang màu cuối cùng. Thật ra thì trong quá trình làm việc mình thích cái việc là sẽ chồng các lớp màu mắt lên nhau hơn là việc xếp hình như thế này. Thế nhưng với những bạn nào mà đang tập làm quen với cả make up và cảm thấy việc make up không quá là dễ dàng và hơi khó khăn cho các bạn, thì các bạn có thể sử dụng phương pháp này rất nhanh và hiệu quả. Và mình sẽ không quên cả đường mắt dưới nữa. Sử dụng cây cọ bông mút chặt như này để kẻ đường mắt dưới cũng là một cái phương pháp khá hữu ích. Mình cũng sử dụng những màu nhạt ở phía trong đầu mắt và đậm dần ra phía ngoài. Vậy là mình đã vừa hoàn thành kiểu đánh mắt đầu tiên. Các bạn thấy là rất đơn giản đúng không ạ? Bây giờ việc cần làm của mình chỉ còn là kẹp mi, chuốt mascara và kẻ eyeliner là chúng ta đã hoàn thiện. Vậy là mình đã vừa hoàn thành xong kiểu đánh mắt đầu tiên. Còn bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục tới với kiểu mắt thứ hai nhé. Kiểu đánh mắt số 2 mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là kiểu đánh mắt theo chiều ngang. Tức là màu mắt sẽ đậm ở phía dưới chân mi và nhạt dần lên trên phần hốc mắt. Nếu như bạn nào vẫn chưa quen xác định phần hốc mắt, chúng ta có thể tiếp tục kẻ một cái đường che khuyết điểm ở đây để có thể xác định được. Còn nếu như mà đã quen rồi, chúng ta có thể bỏ qua. Và những màu ngày hôm nay mình sẽ lựa chọn đó chính là màu đậm nhất là màu này. Tiếp theo là sang đến màu tím này. Sau đó là chuyển xuống màu cam nhạt hơn. Và cuối cùng là màu nút. Khác với kiểu đánh mắt số 1 thì chúng ta sẽ tan màu mắt đậm nhất trước. Mình sẽ đi hết chiều ngang của phần độ dài mắt. Bên này cũng vậy. Màu tiếp theo là màu tím mình đã lựa chọn. Mặc dù đây là một màu sắc không liên quan lắm tới cái bảng màu mà mình vừa lựa chọn, nhưng nó sẽ tạo điểm nhấn cho cái màu mắt này. Mình tiếp tục sử dụng màu tím đi sát vào màu nâu đầu tiên. Bên này cũng vậy. Tiếp theo nữa đó là màu cam nhạt hơn ở phần trên. Nối tiếp vào màu tím. Chúng ta đang xếp chồng các màu mắt lên nhau. Và cuối cùng là màu cam nút. Và việc cần làm của chúng ta bây giờ lại là blend tất cả các màu sắc này vào nhau. Hiện tại cả hai kiểu đánh mắt mà mình vừa làm thì mình đều sử dụng những màu mắt lì.
Còn nếu như bạn nào thích sử dụng những màu mắt nhũ cũng ok. Bởi vì trên thực tế thì với kiểu đánh mắt này thì khi chúng ta sử dụng màu mắt nhũ sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Bởi vì màu nhũ thì bao giờ cũng sẽ dễ blend hơn là các màu lì. Khi mà chúng ta dùng cọ để tan ấy, chúng ta cũng nên tan một cách thoát tay ra. Đừng nên là cầm quá nhiều lực vào cây cọ, sẽ dễ làm màu mắt nó khó được tan. Và cũng tương tự những màu mắt đó ở đường viền mắt dưới ạ. Chúng ta sẽ lại tiếp tục tỉa tóp lại liner và lông mi để hoàn thiện kiểu mắt này. Nếu như bạn nào vẫn còn đang hoang mang về cái cách để kẻ liner thật đẹp ấy, thì chúng ta có thể theo dõi clip kẻ liner dành cho người châu Á của mình. Và mình sẽ để cái đường link ở phía trên nhé. Các bạn sẽ nhìn thấy giữa cái bên mình đã tan và bên mình chưa này, có một sự khác nhau rất là nhiều. Chúng ta sẽ tiếp tục với cả bên còn lại. Tan thật kỹ phần ranh giới giữa bầu mắt và xương lông mày. Chúng ta đã hoàn thành kiểu mắt số 2, còn bây giờ là kiểu mắt cuối cùng, kiểu mắt số 3. Với kiểu mắt thứ 3 này thì mình sẽ lựa chọn hai màu cùng tông để đậm vào phần đầu mắt và phần đuôi mắt, đó chính là màu tím nhạt và màu tím đậm hơn. Còn ở phần giữa bầu mắt thì mình sẽ lựa chọn màu đối lập, đó chính là màu vàng có nhũ này để tạo điểm nhấn cũng như là highlight của mắt. Đầu tiên là màu tím nhạt hơn ở đầu mắt. Tiếp theo là màu tím đậm, mình đậm ở phần đuôi mắt. Và sau cùng là màu vàng có nhũ nổi bật ở giữa bầu mắt. Và cũng như hai kiểu mắt trước, bây giờ mình sẽ tan ra. Mình sẽ hòa hai màu tím vào với cả màu vàng đồng. Sau đó vờn nhẹ lên phần hốc mắt. Thật nhuần nhuyễn. Mình sẽ tiếp tục với cả bên còn lại. Ở đường mắt dưới cũng tương tự như ở phía bầu mắt trên, đó chính là mình sẽ sử dụng màu tím ở phần đuôi mắt và phần đầu mắt. Sau đó là màu vàng có nhũ ở phần giữa. Và với kiểu đánh mắt này thì mình sẽ kẻ một đường liner nâu ở phía trên đường viền mi mắt thật mảnh. Và lại tiếp tục kéo dài đuôi mắt. Tỉa tót cho cái mascara này của mình thêm một chút nữa để cho mi dài hơn. Và mi dưới. Vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ với các bạn 3 kiểu đánh mắt theo phương pháp xếp hình hay còn gọi là kiểu đánh mắt lắp ghép. Mong rằng với 3 kiểu đánh mắt này sẽ giúp các bạn trở nên dễ dàng và đơn giản hơn nhiều trong quá trình make up. Và chúc các bạn luôn xinh đẹp. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở clip sau nhé. Và các bạn hãy nhớ like và subscribe kênh YouTube của mình nếu như thấy clip này hữu ích. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ phải bye bye. Chúng ta sẽ gặp lại nhau sau nhé. Bye bye.